Và như các bạn có thể thấy thì scalping khung M1 thì nó không quá là khó, đúng không? Và chúng ta có một cái hệ thống giao dịch bản thân nó đã tương đối là tốt về TSI, về breakout, về phá vỡ vùng hỗ trợ kháng cự, nó sẽ giúp cho các bạn rất là nhiều. Chào mừng các bạn quay trở lại với Em Invest, mình là Minh. Và trong video ngày hôm nay mình sẽ thử live trade ở trong khung M1 và mình đánh scalp vàng để mình test lại một cái chiến thuật hồi xưa của mình đã sử dụng với cái tỷ lệ win nó lên đến 90%. Và đấy chính là lý do tại sao mình muốn test lại cái chiến lược này ở trong thời điểm hiện tại, để mình muốn biết được rằng liệu rằng nó có đúng ở trong hầu hết những cái khoảng thời gian hay không, hay nó chỉ đúng ở trong một khoảng thời gian nhất định. Và cái kết quả sau cái buổi live ngày hôm đó của mình là mình rất là bất ngờ, và các bạn có thể xem lại cùng với mình những cái diễn biến đó. Nó có rất là nhiều tâm trạng đã xảy ra ở trong ngày hôm đó. Và trước khi chúng ta tiếp tục cái nội dung của video chúng ta ngày hôm nay, nếu các bạn là những trader mới ở trên thị trường và bạn đang cần tìm một nơi để các bạn cập nhật thêm những tin tức, những cái tín hiệu về thị trường vàng, thị trường Bitcoin và những cái cặp chỉ số ví dụ US 30, các bạn để tham gia ở trong nhóm Em Invest Private cùng với mình. Đây là một nhóm hoàn toàn miễn phí, và để tham gia thì các bạn thể vào trong cái phần mô tả dưới bất cứ cái video nào của mình. Các bạn bấm vào cái phần form đăng ký nhóm hỗ trợ trader mới miễn phí, hoặc có thể nhắn tin cho mình qua số Zalo vào 0969 156969. Bên cạnh đó, nếu bạn quan tâm về những khóa học của mình về phân tích trade vàng cũng như các loại tiền tệ thì có thể bấm vào cái đường link là eminvest.vn/online. Và những cái thông tin khác về những cái người bạn của mình, ví dụ như là app tổng hợp tín hiệu về vàng, dầu US 30, thì bạn có thể tham khảo và tìm thấy được ở dưới cái phần mô tả. Và để tiếp tục thì chúng ta sẽ đi đến những cái nội dung chính của video cho ngày hôm nay. Đầu tiên thì để cho các bạn nhớ lại được về cái chiến lược đó, nếu các bạn chưa xem, hoặc là nếu các bạn xem rồi nhưng trong khoảng thời gian tương đối là lâu các bạn không nhớ kỹ, thì đầu tiên mình sẽ nói về những cái chỉ báo TSI. Thì đây là một cái chỉ báo mang tên là chỉ báo sức mạnh thực sự, và cái chỉ báo này sẽ giúp chúng ta xác định được cái xu hướng chính của thị trường. Để cài đặt cái chỉ báo này thì các bạn sẽ vào mục indicator và sẽ gõ cái chữ là TSI vào cái phần tìm kiếm. Và đối với các bạn sử dụng phiên bản tiếng Việt thì tên của chỉ báo là chỉ số sức mạnh thực sự. Và để sử dụng thì chúng ta sẽ phải chỉnh sửa lại một chút cho nó phù hợp với cái chiến lược của chúng ta. Cái phần short length thì chúng ta sẽ để là 12, signal length thì chúng ta sẽ để là 1. Và sau đó các bạn vào phần style, plot sẽ chỉnh thành histogram để có thể dễ dàng quan sát được hơn. Và đối với cái phần thiết lập về chỉ báo là chúng ta đã thiết lập xong, và chúng ta có thể hoàn tất được cái cài đặt của chỉ báo này. Nếu như các bạn đang bị vướng vào cái phần cài đặt thì các bạn thể nhắn với mình, hoặc các bạn thể comment ở dưới cái video này thì mình thể giúp cho bạn cài được cái chỉ báo này. Cái số Zalo của mình là 0969 156969. Thực ra là mình thấy là có rất là nhiều những cái bạn đã bị vướng ở trong việc cài đặt chỉ báo, mặc dù cái việc này nó không quá khó, bởi vì các bạn bị vướng là các bạn không sử dụng quen những công cụ, và thứ hai nữa cái vấn đề là về tiếng Anh nó hơi bị là một cái rào cản với các bạn. Nhưng mà mình nghĩ tất cả những cái đấy nó không phải quá là khó, bởi vì những cái này chúng ta chỉ cần set up một lần và sau đó chúng ta có thể là chúng ta sẽ dùng nhiều lần. Mình thấy khá là ok. Và để mình nói thêm về TSI thì ở đây các bạn sẽ thấy là TSI sẽ giúp chúng ta xác định được cái xu hướng của thị trường dựa vào cái sự giao cắt với cái đường không. Và khi cái chỉ báo cắt lên trên đường không thì nó thể hiện là thị trường nó đang có một cái xu hướng là xu hướng tăng. Vì thế thì trong cái trường hợp này thì chúng ta sẽ đi tìm kiếm một cái lệnh là chúng ta sẽ tìm kiếm một lệnh mua. Và ngược lại, nếu chỉ báo cắt xuống dưới đường không thì nó sẽ thể hiện trong một xu hướng là xu hướng giảm, và chúng ta sẽ đi tìm kiếm những cơ hội để chúng ta có thể mở những lệnh chúng ta sẽ sell. Tiếp theo là nói về breakout thì chúng ta sẽ đi tìm kiếm cơ hội là nó sẽ phá vỡ qua những cái vùng hỗ trợ, hoặc là nó sẽ phá vỡ qua những cái vùng kháng cự. Đối với những cái vùng kháng cự thì nó sẽ canh một cái lệnh mua lên khi mà giá nó phá qua cái khu vực này, bởi vì khi mà giá nó phá qua được một vùng kháng cự thì nhiều khả năng giá sẽ tiếp tục nó sẽ tăng lên tiếp. Và còn đối với vùng hỗ trợ thì chúng ta sẽ canh một cái lệnh sell khi mà giá nó phá qua cái vùng hỗ trợ này, thì chúng ta sẽ có một cái setup sell mình nghĩ là tương đối là đẹp và tương đối là ổn. Và cái chiến thuật phá vỡ này sẽ giúp chúng ta đi theo xu hướng, và chúng ta sẽ bám theo được cái điểm khởi đầu của những con sóng lớn, và từ đó chúng ta sẽ tăng được, thứ nhất là cái xác suất chiến thắng của chúng ta, và thứ hai chúng ta sẽ tăng được cái xác suất là chúng ta giữ được cái lệnh đó trong một khoảng thời gian tương đối là dài. Và để nói về những thời điểm mà chúng ta sẽ set up một cái lệnh mua hoặc một cái lệnh bán thì mình sẽ liệt kê ra cho các bạn như sau. Đấy là đối với trường hợp mua thì chúng ta sẽ cần phải thỏa mãn hai cái điều kiện như sau. Thứ nhất đó là giá nó cần phải phá qua cái vùng kháng cự ở trong thời điểm đó. Thứ hai nữa là TSI phải nằm trên cái đường là đường không. Ở đây chúng ta để giải thích đấy là khi mà giá phá qua vùng kháng cự thì chúng ta sẽ có một cái entry buy ngay sau khi giá nó phá vỡ. Còn chỉ báo TSI sẽ giúp chúng ta xác nhận rằng đây là một cái xu hướng tăng thật sự, tránh được những cái tình huống phá vỡ giả, và những cái xác suất mà chúng ta sẽ bị fail trong trường hợp đó nó sẽ được giảm đi rất là nhiều.
Ngược lại, đối với lệnh bán thì chúng ta sẽ cần thỏa mãn hai cái điều kiện. Thứ nhất đấy là giá phải phá qua cái vùng hỗ trợ, và thứ hai đấy là TSI nằm ở dưới cái đường không. Và khi giá nó phá qua cái đường hỗ trợ, chúng ta sẽ có một cái setup, chúng ta sẽ có một cái lệnh sell ngay sau khi giá nó phá vỡ. Và cũng tương tự thì TSI nằm dưới đường không sẽ xác nhận cho chúng ta một cái xu hướng là xu hướng giảm đã được hình thành và tránh được những cái trường hợp mà phá vỡ giảm ở trong thời điểm đó. Vậy thì đấy là cái phần lý thuyết mình nhắc lại nhanh ở trong video này. Nếu các bạn muốn xem kỹ thì các bạn có thể xem lại cái video trước đây mình đã làm riêng biệt về cái chiến lược này, và để chúng ta có thể nhìn được rõ hơn về cái chỉ báo đó, chiến lược đó và những kết quả mình đã backtest ở trong thời điểm quá khứ. Còn bây giờ thì sẽ đến với cái phần chính của video ngày hôm nay. Thì ở trong thời điểm này mình sẽ thực chiến với cái khung thời gian là 1 phút ở trong thời điểm hiện tại, để chúng ta xem là liệu rằng cái chỉ báo này, cái chiến lược này nó có còn tác dụng và nó có còn cái kết quả rất là tốt ở trong thời điểm này hay không. Và cái broker hôm nay mình sử dụng đấy chính là MiTrade, và chúng ta sẽ thử xem những cái live scalp của mình nó sẽ diễn biến như thế nào ở trong ngày hôm nay. Như các bạn đã thấy thì đây là cái giao diện chính của MiTrade, và ở đây thì các bạn thấy rằng theo đánh giá của mình thì nó khá là thân thiện với người sử dụng. Và ở chính giữa thì chúng ta có khu vực là đồ thị để cho phân tích và có thể đưa ra những quyết định của bạn một cách nó dễ dàng và quản lý những cái quyết định của bạn nó tốt hơn. Tiếp theo là khu vực bên trái là khu vực của những cặp tiền, và ở đây thì mình thấy có rất nhiều loại hàng hóa cho các bạn lựa chọn và phân tích. Ví dụ như là tiền này, chỉ số, cổ phiếu, rồi tiền kỹ thuật số, rất là nhiều loại. Và các bạn thể chọn bất cứ cái loại hàng hóa hoặc tài sản nào các bạn yêu thích để các bạn thể tự đưa ra những cái phân tích cũng như là đưa ra nhận định của các bạn. Như mình thì mình sẽ chọn cái loại hàng hóa mà mình cảm thấy tự tin nhất và mình cảm thấy là mình có nhiều kinh nghiệm nhất, đấy chính là vàng. Và đối với MiTrade thì mình cũng phải cài lại những cái chỉ báo. Thì đầu tiên mình sẽ vào mục tìm chỉ báo này, và mình sẽ gõ là tìm kiếm chỉ số sức mạnh thực sự. Và tiếp theo thì mình sẽ cài đặt chỉ báo này thêm một chút. Ở phần lệnh bán thì mình sẽ cài đặt xuống còn 12, còn phần signal length thì mình sẽ cài xuống để là 1. Và cuối cùng phần định dạng thì mình sẽ để là histogram. Như vậy thì cái setup để cài đặt ở trên MiTrade mình cũng đánh giá là khá là dễ dàng và khá là đơn giản. Còn riêng đối với cái chiến lược này mình có một cái nâng cấp và một cái bổ sung thêm, đấy mình sẽ sử dụng thêm đấy là đường EMA 34. Và cái chiến lược này và cái đường EMA này sẽ giúp mình xác định chính xác hơn những cái xu hướng thị trường và tăng được cái tính win rate cũng như là cái tính chính xác của cái chiến lược này. Và các bạn hãy cùng theo dõi mình cái thực tế khi mình áp dụng vào phân tích và khi mình áp dụng trong nhận định nó sẽ đưa ra những kết quả như thế nào. Như các bạn đang thấy ở trên biểu đồ thì đây là biểu đồ của vàng, khung thời gian là M1 tức là khung 1 phút, và hiện tại thì đang khoảng là hơn 2 rưỡi chiều. Mình thấy rằng vàng đang có cái xu hướng tăng tương đối là vững chắc, và vì mình thấy thêm một điều nữa là giá đang nằm trên cái đường EMA 34 và đồng thời chỉ báo TSI cũng đang nằm trên cái khu vực là đường không và thể hiện cho cái xu hướng là xu hướng tăng. Tiếp tục thì mình thấy có một cây nến xanh khá là mạnh phá qua vùng kháng cự, và sau đó thì giá đã có cú hồi về test lại khu vực kháng cự này và đã bị từ chối ngay tại đó. Và điều này giúp mình tự tin rằng giá sẽ tăng lên tiếp ở trong thời điểm sắp tới. Thế nên là mình sẽ tiến hành đặt một cái lệnh ngay tại khu vực này, và khối lượng mình đặt sẽ là khoảng 0.2 lot. Mức stop loss thì mình sẽ đặt là tại mức là 1664. TP mình đặt tại mức giá là 1670. Sau đó thì các bạn hãy cùng mình theo dõi cái diễn biến tiếp theo của giá xem nó như thế nào nhé. Và đúng như theo nhận định của mình, sau khoảng 15 phút thì lệnh này của mình đã đạt cái mức take profit và xu hướng hiện tại đang tăng khá là mạnh. Thế nên mình sẽ tiếp tục canh một cái lệnh vào là một cái lệnh mua. Và dừng lại đây một chút thì các bạn sẽ thấy nếu các bạn đang thuận theo xu hướng với những phương pháp đánh breakout như mình đã áp dụng và như mình đang sử dụng ấy, thì khi mà thị trường nó đang có trend, nó đang có xu hướng, những cái entry của bạn vào nó sẽ xuất hiện rất là nhiều, và thậm chí những cái tỷ lệ win nó mình đánh giá nó sẽ tương đối là cao, bởi vì chúng ta đang đi thuận theo xu hướng mà, đúng không? Lúc này giá vừa mới phá qua vùng kháng cự, thế nên là mình đã vào lệnh ngay lập tức với số lot là 0.2 lot. Còn TP với SL thì mình sẽ đặt sau, mình cần suy nghĩ thêm một chút. Và các bạn cũng biết rằng ở khung M1 thì giá biến động rất là nhanh, đôi khi chỉ chậm mất một vài giây cho để lỡ một cái lệnh vào tương đối là đẹp. Để mình giải thích một chút thì tại đây mình thấy rằng giá đã phá qua vùng kháng cự này, kết hợp với TSI thì đang nằm trên cái đường không, và cái điểm chốt lời mình sẽ đặt tại 1674. Stop loss thì mình đặt ở dưới vùng kháng cự là 1668,5, và kết quả thì các bạn hãy theo dõi cùng với mình nhé.
Và các bạn thể thấy rằng ở lệnh này thì có vẻ như là thị trường đang trêu đùa mình và giá đã đi lên gần chạm TP rồi nhưng lại đi xuống gần chạm đến điểm stop loss. Mặc dù khá là bối rối và cảm thấy khá là bực một chút, nhưng mà mình vẫn tự tin bởi vì điểm SL mình đã đặt ở dưới cái vùng hỗ trợ trong thời điểm đó. Và sau đó thì giá vẫn đi rất là khó chịu, nên mình sẽ làm cái công việc đấy là gì? Mình vẫn chờ đợi. Và đây là một cái điều mình đánh giá là chúng ta thành công ấy, bởi vì nhiều khi chúng ta kỷ luật hơn ai kỷ luật hơn ai, và ai có một cái sự chờ đợi, một cái sự nhẫn nại nó hơn ai. Có khi giá nó sẽ sideways, nó đi trong một đoạn nó gần chạm TP, nó gần chạm SL, nhưng những cái gì chúng ta đặt ra là những cái điều mà chúng ta đã suy nghĩ, và mình nghĩ là chúng ta nên tôn trọng những quyết định của chúng ta. Đến cuối cùng thì cái lệnh này của mình sau một cái thời gian chạy qua chạy lại rất là lâu, nó đạt được mức take profit. Vậy nên một cái điều một lần nữa mình muốn nhắc lại với các bạn, dù các bạn phân tích hay dù các bạn làm bất cứ một cái điều gì ở trên thị trường này, nhất là đối với các bạn, chúng ta cần phải hết sức là bình tĩnh và chúng ta cần phải tôn trọng những quyết định của ngay từ đầu. Đến với cái lệnh tiếp theo nữa, lúc này thì mình thấy xu thế nó vẫn đang tăng và thậm chí tăng rất là mạnh. Giá đây nằm trên EMA 34 này và TSI vẫn nằm trên đường không. Mình lại thấy tiếp tục có một cây nến xanh phá rất mạnh qua cái vùng kháng cự. Vì giá lúc này đang khá là cao, thế nên mình sẽ vào một lệnh limit tại vùng kháng cự vừa bị phá. Stop loss mình đặt ở khu vực là 1670.4, TP tại khu vực 1676.4. Và cái lệnh này của mình đã khớp chỉ sau một vài phút. Nó không giống như lệnh trước, lệnh này của mình lại bị chặn stop loss. Vậy thì mình có buồn và mình có chán và mình cũng có hơi bực một chút, nhưng mà tất cả những cái gì mình ngẫm nghĩ lại đấy chính là mình chỉ nghĩ là sau mỗi cái lệnh thua chúng ta phải tìm hiểu nguyên nhân là tại sao chúng ta lại thua để mình có những cái phương án mình xử lý trong thời gian sắp tới. Và mình nhìn lại, mình đánh giá lại thì mình thấy như sau: vàng đang xu hướng tăng mạnh này, thế nhưng là có một cái điều ở trong thị trường mình thấy đúng, đấy là không có gì nó có thể tăng mãi được. Và mình đã có hai cái lệnh mình thắng là hai cái lệnh mua, và đến lúc này thì mình nghĩ vàng nó sẽ đến một nhịp nó phải điều chỉnh. Mình nghĩ lại thì thấy cái điều này rất là đúng. Và luôn phải có những cái lệnh thắng và luôn phải có những cái lệnh thua thì nó mới là một cái điều mình cảm thấy là bình thường trong thị trường. Nếu mà cái hệ thống mà nó thắng nhiều quá và thắng liên tục quá thì mình tin chắc là có thể chúng ta cũng phải đặt lại những câu hỏi là tại sao nó thắng nhiều thế, và tại sao chúng ta có những cái gì chúng ta sai không, và mình tin chắc là các bạn cũng đã trong trường hợp như thế. Vậy thì thua nó là một cái điều bình thường và chúng ta nên chấp nhận những cái điều thua đó. Vậy thì thắng thì cũng thắng mà thua thì cũng thua, nhưng mà cuối cùng cái tổng kết các bạn, mình cho rằng nếu cái tổng kết chúng ta vẫn là một kết quả thắng thì mình thấy vẫn là ok. Và trong cái buổi chiều này thì kết quả của mình là hai lệnh thắng và một lệnh thua. Và như các bạn có thể thấy thì scalping khung M1 thì nó không quá là khó, đúng không? Và chúng ta có một cái hệ thống giao dịch bản thân nó đã tương đối là tốt về TSI, về breakout, về phá vỡ vùng hỗ trợ kháng cự, nó sẽ giúp cho các bạn rất là nhiều. Chúng ta cứ đi theo những cái gì mà chúng ta có, đi theo những cái gì chúng ta đã tạo lập nên. Và có một cái điều nho nhỏ mình muốn nhắc lại các bạn, đấy là biến động của khung M1 rất là nhanh. Và cái điều này sẽ ảnh hưởng ít nhiều đến tâm lý của những cái bạn, và nhất là những cái bạn mới khi tham gia vào thị trường. Vậy nên thì nếu các bạn là những cái bạn mới thì mình khuyên các bạn nên bắt đầu với khung là M15, khung H1 hoặc là khung thời gian là H4. Và với những cái bạn mới nữa mà các bạn vẫn cảm thấy là M1 là một khung thời gian rất là hấp dẫn và một khung thời gian đưa lại cho các bạn rất là nhiều trải nghiệm, thì các bạn nên bắt đầu với những cái tài khoản là demo để các bạn thể đưa ra nhận định và những cái phân tích của bạn về thị trường. Và đến cuối cùng video này thì có cái điều mình muốn nói với các bạn là những cái tài khoản mình sử dụng ở trong video ngày hôm nay là mình sử dụng tài khoản demo đến từ MiTrade. Tại sao mình sử dụng tài khoản demo? Bởi vì mình thực sự mình muốn truyền tải thông điệp này cho các bạn. Đấy chính là đánh M1 nó rất là khó, chứ không phải đánh ở trong cái khung thời gian này có rất nhiều biến động. Vậy nên chúng ta nên giảm thiểu rủi ro một cách chúng ta đánh demo trước để chúng ta có được những cái nhận định về thị trường, có được cái hiểu biết về cái chiến lược đó, có được những cái khó khăn khi chúng ta sử dụng những cái chiến lược vào khung thời gian M1 này. Cái thứ hai nữa là gì? Đấy là một cái điều mình nghĩ là nó thể hiện cái bản lĩnh của những người trader.
Và mình thấy là trader khi mà chúng ta nói về câu chuyện bản lĩnh ý, nó không phải đến từ cái việc bản lĩnh trong cái việc là chúng ta dám chốt lỗ, chúng ta dám cắt lời, hay chúng ta dám học cái nọ, chúng ta dám học cái kia. Mà cái bản lĩnh của những người trader mình nghĩ là mình đánh giá rất là cao đến việc là chúng ta dám sử dụng những cái tài khoản demo để chúng ta hiểu rõ hơn về thị trường trước khi chúng ta bắt đầu làm một cái gì đó. Và thực sự mình không đánh giá cao những cái người mà nếu các bạn chưa hiểu rõ về thị trường, chưa hiểu rõ về chiến lược mà các bạn chỉ có mở mục đích, các bạn mang tiền vào để các bạn test thử và sau đó các bạn thua và các bạn mất tiền, thì đấy là cái điều mình không hướng tới. Và ngay kể cả với một người như mình thì mình có may mắn là mình có dành nhiều thời gian với thị trường này hơn các bạn, nhưng mà bao giờ cũng thế, mình luôn đánh giá cái mức là quản trị rủi ro cũng như là giảm thiểu bớt cái rủi ro. Vậy nên như các bạn đã thấy ở trong tài khoản ngày hôm nay, có thể các bạn nhìn cái số tiền lãi, nó không phải số tiền lớn, nó không phải số tiền nhỏ, nhưng mà nó là cái số tiền từ tài khoản demo. Chúng ta không bao giờ chúng ta tự tin quá về cái việc là demo chúng ta đánh những số lót to. Mình chỉ đánh 0.2 thôi thì mình cảm giác như là nếu mình đánh tài khoản thật mình chỉ đánh như vậy thôi, chứ mình không phải là vì demo mình đánh tận 20 lót, thậm chí là 200 lót và mình che bớt đi tất cả những cái nó diễn ra trên thị trường để mình nói với các bạn đây là chiến lược các bạn thì kiếm được trăm đô, nghìn đô, vài nghìn đô trong một ngày. Thì mình không phải là như thế. Thế nên tất cả những cái gì mình đang làm, tất cả những cái gì mình đang nói thì mình muốn chia sẻ kiến thức và chia sẻ những cái hệ thống mà mình đã áp dụng rồi. Mình rất là muốn các bạn có thể góp ý thêm với mình để cho hoàn thiện về cái hệ thống này hơn. Và một lần nữa thì rất cảm ơn mọi người luôn dành thời gian theo dõi video của Em Invest. Và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau. Xin chào.